Đây, cơ bản câu chuyện đó là thế này. Hôm trước mình gọi điện về nhà và em mình bảo là bố mẹ sắp cho nó đi mua quần áo Tết và mình không muốn nó lặp lại sai lầm trong quá khứ của mình, đó là tin tưởng bố mẹ mình trong việc mua quần áo cho mình. Và trải qua cái thời thiếu niên với những bộ quần áo rất là khó quên, là một người chị, mình không thể nào để thảm họa thời trang xảy ra 2 lần trong một gia đình. Thế nên mình đã quyết định mua quần áo Tết và gửi về cho nó. Một số thông tin cơ bản về nhân vật của chúng ta đó là bao nhiêu tuổi nhỉ? Tóm lại là mình đã mua quần áo theo 2 tiêu chí. Thứ nhất là dành cho nữ, thứ hai là không có bánh bèo. Thôi được rồi, tóm lại là gửi link và chỉ đứa bạn của Linh. Đây là đống quần áo. Đây, và đây là đôi giày mình đã mua cho nó. Đây, mình không nghĩ là mình cần nói gì nhiều. Các bạn chỉ cần nhìn vào đôi giày này và công nhận rằng nó đẹp, ok? Đôi giày này là một đôi khá là basic nhưng mà nó có thể phối được với tất cả những cái bộ đồ trong cái lần mình mua cho em mình. Nó là cái mẫu original của Dr. Martens nhưng mà mình không có đủ tiền để mua cho em mình một đôi Dr. Martens. Khi nào mình giàu lên hoặc là nó lớn hơn thì mình sẽ mua cho nó một đôi xịn hơn. Đây, trong lúc chờ đợi thì Linh hãy đi cái đôi này và hãy gìn giữ nó. Có một đôi giày nữa nhưng không phải đôi giày của em mình mà là đôi giày mình mua cho mẹ mình, là một đôi block heel họa tiết da cá sấu. Thực ra ban đầu mình chỉ định đi mua đồ cho em mình thôi nhưng mà bởi vì mình thấy cái đôi giày này nó sale rẻ quá thì mình đã quyết định mua cho mẹ mình luôn. Dẹp câu chuyện của những đôi giày qua một bên, bây giờ chúng ta hãy qua đống quần áo. Item đầu tiên là một chiếc váy kẻ panel màu đỏ, nhìn trông rất là xinh như thế này đây. Lý do mà chiếc váy này nhìn nó không quá bánh bèo chính là bởi vì cái họa tiết panel với cái màu đỏ đen này chính là đặc trưng của văn hóa rock. Và mình nghĩ là em mình thì khá là phù hợp với cái style này. Và để cho outfit này thêm thú vị thì mình phối những phụ kiện màu đỏ để trùng màu với cả chiếc váy, hoặc là màu bạc để trùng màu với cả những cái chi tiết ở trên chiếc váy. Và một cách vô cùng thần thánh nữa để mặc chiếc váy này đó chính là mặc giống như chân váy, chỉ cần gập cái phần thân xuống và nhét vô gọn gàng như vậy thôi. Đó, thấy xịn sò không? Và tiếp theo chúng ta có chiếc váy tennis skirt này. Thứ nhất là nhìn nó kiểu rất school girl, hợp với một đứa 14-15 tuổi. Thứ hai là một chiếc váy như thế này thì có thể mặc được cả mùa đông, cả mùa hè, phối được rất là nhiều kiểu. Và để phối với chiếc váy kẻ tennis này thì mình có một đôi kẹp tóc kẻ cua của Daiso. Tiếp theo thì vẫn theo nguyện vọng của khách hàng của chúng ta, nó muốn một cái áo hoodie. Here you go. Đúng là chiếc áo này nhìn nó rất là basic nhưng mà nó xứng đáng là chiếc áo hoodie basic mà bạn nên có trong tủ đồ. Lúc mà mình chọn áo hoodie thì mình ghét nhất là những cái áo mà thế nên lúc chọn áo hoodie yêu cầu tối cao phải là dáng áo. Giống như chiếc áo hoodie này thì ở từ phần trên xuống dưới nó đều suông xuống chứ không có một đoạn nào nó bó vào ấy, nên người bạn sẽ cảm giác dài ra chứ không bị cắt làm đôi. Một điều nữa cũng vô cùng quan trọng khi chọn áo hoodie đó chính là đội mũ lên nhìn không bị ngu. Có những chiếc áo hoodie mà nhìn nó cũng ok, mặc lên cũng ok nhưng khi bạn đội mũ lên thì kiểu nhìn nó ngu một cách khó hiểu ấy. Tóm lại là chiếc áo này mình rất thích vì đội mũ lên nhìn trông rất khôn chứ không bị ngu. Và một cách mà mình hay thích mặc áo hoodie đó là mặc cùng với cả một cái turtleneck ở bên trong, giống như là thế này. Cái đường may ở trên cái cổ áo này trùng màu với cả chiếc hoodie này, nên mình nghĩ hai cái item này nó khá là matching với nhau. Và áo hoodie thì có thể mặc được với cả mọi thứ, với quần jeans nè, với váy nè, với quần vải nè. Và ở trong outfit này, vì áo hoodie này khá là tối màu nên mình chọn một số màu sắc tươi sáng và tương phản một chút, nên mình có một chiếc mũ beanie màu vàng rất là rực rỡ. Và chiếc đồ cuối cùng mà tôi có là một chiếc crop top màu trắng như thế này, có hình Baby Yoda. Bình thường thì mình không thường hay mua t-shirt ở H&M bởi vì cái chất vải của họ không quá là tốt và chỉ sau một vài lần giặt thôi nó nhìn giống như kiểu là mình hay gọi là áo cháo lòng ấy. Thế nên là dù mua gì ở H&M thì mình cũng không có áo cộc. Nhưng mà cái áo này, cái chất vải nó rất là chắc chắn, nó là 100% cotton. Lúc mà các bạn mua quần áo thì các bạn nên đọc cái label của nó để xem nó là làm từ cái chất gì. Như cái áo này thì nó là 100% cotton, thế nên là mặc vào mùa hè cũng rất là mát. Và để mặc chiếc áo này cho mùa đông thì chỉ cần phối thêm một chiếc turtleneck ở bên trong. Và cho chiếc áo nổi bật hơn thì có thể chọn màu tương phản, ví dụ như là màu đen. Và đấy là tất cả những món đồ mà mình có cho các bạn ngày hôm nay. Nhưng mà vẫn còn một món nữa. Đây là món mình mua cho mẹ mình của một local brand bên Hàn tên là 8 Seconds. Và mình mua cho mẹ mình một chiếc váy overall. Lý do đầu tiên để chọn mua cái váy này là bởi vì chất liệu của nó
cái váy này là làm bằng vải tweed, là một cái chất liệu rất là cổ điển. Thứ hai nữa là mình thích những cái chi tiết ở trên cái váy này. Những cái chi tiết ở trên cái váy này nó cũng rất là cổ điển quý phái. Và cái váy này nó sẽ rất là vừa với cả cái độ dài mà mẹ mình mong muốn. Đó, thế là cả nhà đều vui. Một chiếc váy đáp ứng đầy đủ tất cả mọi nguyện vọng của một người mẹ. Và vì chiếc váy này là kẻ trắng đen nên nó sẽ rất là hợp với cả đôi giày màu đen mà mình đã mua cho mẹ mình. Đó, outfit tuyệt vời, thanh lịch quý phái. Và con biết chắc chắn là mẹ đang ngồi xem video này. Và đây là chiếc váy của mẹ. Mẹ có thích không? Hi hi hi. Okay guys, so now it's really the end of this haul. I really need to sleep. I hope you guys enjoyed it and you guys have fun watching it, or maybe you guys want to navigate towards a certain style, just like my sister who's gonna be a rock princess, like I'm navigating her. I guess that's all I have to say. I'll see you guys in the next video. Subscribe for more. Okay.